Halo semuanya, perkenalkan nama saya Christopher Sibagariang dengan akhiran NIM 027. Pada video kali ini, langsung saja saya akan membuat sebuah topologi jaringan dengan menggunakan VLAN. Di sini terdapat sebuah router, beberapa switch, dan juga klien-kliennya seperti PC, laptop, printer. Langsung saja kita buatkan. Biển sáng thắp lên từng mái lá như con tàu lướt sóng ra khơi, cơn bão qua nhưng người vẫn ở lại trong những công trình vững chắc muôn đời. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh, như cây cầu bắc qua dòng dữ nối quê nghèo với anh ngày mai. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh, như cây cầu bắc qua dòng dữ. Người đi giữa nút tay vẽ dòng sông cho phù sóng, cho phù dòng sông, cho phù sa ôm lấy ruộng đồng. Người mở con đường vươn xa biển lớn, nối quê nghèo với anh ngày mai. Có một người đi giữa cơn sông và để lại ánh sáng một đời. Nah, ini sudah lengkap semua. Di sini saya akan menghubungkannya dengan menggunakan kabel. Saya menggunakan kabel cross dan juga straight. Người đã thấy đã khó khăn nứt nẻ, người đang nghe tiếng thở than đau, không quay lưng không ngồi im đó, người đứng lên giữa bao phong ba. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho dòng khó hóa cánh đồng xanh, những cây cầu bắc qua dòng dữ nối quê nghèo với anh ngày mai. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho dòng khó hóa cánh đồng xanh, những cây cầu bắc qua dòng dữ. Dòng biển sáng thắp lên từng mái lá như con tàu lướt sóng ra khơi, cơn bão qua nhưng người vẫn ở lại trong những công trình vững chắc muôn đời. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh, như cây cầu bắc qua dòng dữ nối quê nghèo với anh ngày mai. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh, như cây cầu bắc qua dòng dữ. Kemudian jika sudah seperti ini, kita lanjut untuk memberikan keterangannya karena di sini akan dibuat menjadi beberapa lantai, yaitu terdapat 7 lantai nanti.
Nah, seperti ini kita sudah bisa melihat di sini terdapat ada 7 lantai, mulai dari lantai 10 sampai dengan mulai dari lantai 1 sampai dengan lantai 7 ataupun ada 7 villain. Ada ruang IT, resepsionis, ruang GM, admin, personalia, keuangan, dan juga direktur. Selanjutnya kita akan mengkonfigurasikan name villain-nya pada masing-masing switch. Người đi xưa nút tay vẽ dòng sông cho phù sóng cho phù dòng sông cho phù sa ôm lấy ruộng đồng người mở con đường vươn xa biển lớn nối quê nghèo với anh ngày mai ơi. Có một người đi giữa cơn sông và để lại ánh sáng muôn đời đời. Selanjutnya setelah kita memberikan nama villainnya pada setiap switch, kita akan melakukan terang pada setiap switchnya. Ini yang mengarah pada switch lain. Biển sáng thắp lên từng mái lá những con tàu lướt sóng ra khơi cơn bão qua nhưng người vẫn ở lại trong những công trình vững chãi muôn. Kemudian kita memberikan mode akses pada lantai villain 50 atau ruang personalia, lalu pada server juga mode akses. Người đi giữa nút tay vẽ dòng sông cho phù sóng cho phù dòng sông cho phù sa ôm lấy ruộng đồng người mở con đường vươn xa biển lớn nối quê nghèo với anh ngày mai ơi. Có một người đi giữa cơn sông và để lại ánh sáng muôn đời đời. FA01 mengarah pada villain 50, kemudian akses villain 10 pada server di villain 10 atau Facedenet 02 mengarah ke server. Kemudian kita lakukan hal yang sama pada switch yang lain. Jika dia pada physical client, kita menggunakan switch mode akses. Yang mengarah pada switch, kita gunakan mode terang. Biển sáng
dòng sông cho phù dòng sông cho phù sa ôm lấy ruộng đồng người mở con đường vươn xa biển lớn nối quê nghèo với anh ngày mai ơi. Có một người đi giữa cơn sóng và để lại ánh sáng một Kemudian kita memasukkan IP server. Có một người đi giữa cơn sóng sáng nào gầy nhưng lòng thép cứng gió cuốn qua tóc người bạc trắng nhưng ánh mắt vẫn cháy lửa người đã thấy đất khó khăn nứt nẻ người đang nghe tiếng thở than đau không quay lưng không ngồi im đó người đứng lên giữa bao phong ba người mở lối giữa đêm mịt mù cho dù khó hóa cánh đồng xanh nhưng cây Jika sudah, kita ke service, kemudian mengaktifkan DNS agar bisa terhubung nanti melalui DNS ke setiap phishing. Selanjutnya kita mengaktifkan port yang mengarah dari router ke switch dan juga ke cloud. Jika sudah, maka kita akan melakukan encapsulation agar bisa terhubung melalui router ke switch dan ke switch lainnya ataupun ke VN lainnya. Selanjutnya, jika sudah, kita melakukan encapsulation pada router agar bisa mengakses ke VLAN keseluruhan atau lantai VLAN lainnya. Lalu selanjutnya kita akan melakukan pengalamatan IP dengan cara dari DHCP. Di sini sebelum kita lakukan, kita akan melakukan DHCP excluded address. Gunanya ini agar ketika kita melakukan enter PDU, excluded ini sudah tidak diganggu lagi, atau IP ini tidak akan diganggu lagi oleh IP yang ada di VLAN 10. Selanjutnya kita akan melakukan pengalamatan IP DHCP full. Cho phù sa ôm lấy ruộng đồng người mở con đường vươn xa biển lớn nối quê nghèo với anh ngày mai ơi. Có một người đi giữa cơn sóng và để lại ánh sáng một đời cười.
Selanjutnya, kalau sudah dikonfigurasikan, kita akan membuka pada PC setiap VLAN, kemudian DHCP. Jika sudah DHCP successful, berarti kita sudah berhasil membuatnya dengan IP DHCP otomatis. Kita lakukan hal yang sama pada semua PC ataupun perangkat yang terhubung pada switch. Dòng điện sáng thắp lên từng mái lá như con tàu lướt sóng ra khơi. Cơn bão qua nhưng người vẫn ở lại trong những công trình vững chãi muôn đời. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh. Như cây cầu bắc qua dòng dữ nối quê nghèo với anh ngày mai. Người mở lối giữa đêm mịt mù cho đồng khó hóa cánh đồng xanh. Như cây cầu bắc qua dòng dữ. Nah, jika sudah, kita coba simple PDU sudah successful, artinya sudah terhubung. Selanjutnya kita coba panggil web browsernya, DNS-nya melalui web browser. Namanya tadi. Nah, jika hasilnya sudah welcome to Cisco paket pasar, berarti DNS-nya sudah terhubung. Baik, sekian tutorial membuat topologi VLAN dari saya. Untuk kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih.